mừng bạn đến với kênh Cổ Nhân Xưa. Sau đây, mời bạn lắng nghe nội dung Tiền và phúc khí là gốc rễ của giàu sang. Vậy, tại sao chúng tôi lại nói như vậy? Có một sự thật mà người trẻ thường bỏ qua và người già thường ngậm ngùi nhận ra. Giàu sang không chỉ đến từ những gì ta kiếm được, mà còn từ thứ vô hình gọi là phúc khí. Một người bước vào đời có thể hai bàn tay trắng, nhưng nếu người ấy có tâm lành, sống đúng đạo, nói lời thiện thì sớm muộn gì đời cũng đưa họ về bến đủ đầy. Ngược lại, có kẻ tài giỏi, có kiến thức, có thủ đoạn, nhưng tâm không trong, lòng không sáng, thì dù có leo cao đến đâu cũng như dựng lâu đài trên cát. Một cơn gió đi qua cuốn trôi tất cả. Đời này bạn có thể đi lên bằng mưu, nhưng giữ được hay không là nhờ phúc. Bạn có thể làm giàu bằng trí, nhưng giữ giàu là nhờ tâm. Và nếu bạn đang miệt mài đi tìm cách để sung túc, để thành công, để an nhiên giữa dòng đời đầy sóng gió, thì hãy bắt đầu bằng việc gieo lại hạt giống phúc khí trong lòng mình. Vì tiền chỉ là hoa trái, còn phúc khí mới chính là mảnh đất màu mỡ, nuôi dưỡng tất cả. Khi gốc rễ đủ vững, thì dù bão giông có đến, cây đời bạn vẫn trổ hoa như thường. Tiền không phải tất cả, nhưng trong một thế giới vận hành bằng cơm áo gạo tiền, thì thiếu tiền, con người dễ đánh mất cả nhân phẩm và bình yên. Tiền nếu không có, con khó phụng dưỡng cha mẹ. Mẹ bệnh mà ví trống rỗng, thì dù có hiếu đến đâu cũng chỉ biết nuốt nước mắt đứng nhìn tiền. Nếu không có, con khó giữ gìn đạo nghĩa. Yêu nhau mấy mà thiếu thốn triền miên, thì tình cũng hóa trách móc. Áp lực nghèo khổ từng chút một bào mòn cảm thông, mài nhẵn sự kiên nhẫn. Tiền không xấu, tiền chỉ là một công cụ, nhưng cái cách ta có được đồng tiền mới nói lên đạo đức của mình. Và cái tâm khi tiêu xài đồng tiền mới quyết định đời ta giàu hay nghèo. Nhưng có một thứ còn quan trọng hơn cả tiền, đó là phúc khí. Người có phúc không cầu mà vẫn đủ. Người không phúc có giỏi mấy cũng vất vả lận đận. Có người học cao, tài giỏi, làm quần quật vẫn nghèo. Vì sao? Vì phúc mỏng phúc khí là đồng vốn vô hình, nhưng bền bỉ nhất của đời người. Nó không nằm ở tủ sắt ngân hàng, nó nằm trong cách ta sống, cách ta nghĩ, cách ta đối xử với người khác. Một người luôn biết giúp người, tích thiện, nói lời lành, sống chân thật, thì ánh mắt họ sáng, thần sắc họ nhẹ, khí chất họ an. Ấy là phúc khí đang nở rộ trong chính con người họ. Có tiền mà không có phúc thì như cái bình đẹp nhưng đáy thùng, giữ hoài không đầy, có hôm sẽ đổ vỡ. Có phúc mà chưa có tiền thì như đất lành đang được tưới mát. Đợi đúng thời, phước trổ hoa, tài lộc tự đến. Tiền là phương tiện, phúc là gốc rễ. Người khôn không chọn chỉ vung tiền mà quên bồi phúc. Có một điều lạ, phúc không thể mua, nhưng lại có thể gieo. Gieo bằng cách nghĩ thiện, gieo bằng cách sống tử tế, gieo bằng lòng biết ơn và buông bỏ oán hận. Nhiều người nghèo cả đời vì nghĩ giàu sang là do số, nhưng thật ra phúc tạo số. Sống đúng, sống lành, sống thiện thì số cũng đổi, mệnh cũng vượng. Đức Phật từng dạy, tài sản lớn nhất của đời người là nghiệp lành. Người giàu thật sự không phải là người cầm nhiều tiền nhất, mà là người có đủ tâm an. Phúc dậy và tiền đến mà không cần tranh đoạt. Có một sự giàu sang không nằm ở số tài khoản, mà ở chỗ đi đâu cũng được quý, làm gì cũng có người nâng đỡ, gặp khó cũng có cửa mở. Đó là giàu sang từ phúc khí. Đó là giàu sang không phô trương, không bon chen, mà an nhiên vững chãi. Và nếu hôm nay bạn còn ít tiền, đừng vội buồn. Hãy nhìn lại xem bạn còn phúc không, bạn còn thiện lương không, bạn còn lòng tử tế không. Vì khi bạn giữ được tâm sáng, bạn đang giữ cả một kho báu vô hình. Và sớm muộn, trời cũng sẽ mở cửa cho người xứng đáng. Vậy, phúc khí là gì? Phúc khí không phải là thứ có thể đếm được bằng tiền hay đo được bằng chức vị. Phúc khí là một dạng năng lượng nhẹ nhàng nhưng mạnh mẽ, lan tỏa từ bên trong một người sống thiện lành, sống tử tế, sống đúng đạo làm người. Có người bước vào phòng, chưa cần nói gì đã khiến ta thấy dễ chịu, muốn đến gần. Cũng có người vừa xuất hiện, không làm gì sai cả, nhưng khiến không khí trở nên nặng nề, khó thở. Đó là vì phúc khí không nằm ở ngoại hình, không nằm ở bằng cấp, mà nằm ở khí chất,
Và khí chất ấy đến từ nhân cách, từ cách sống, từ những điều nhỏ bé ta làm mỗi ngày. Phúc khí là khi bạn nói lời ấm lòng, là khi bạn không sân si hơn thua, không toan tính từng lợi nhỏ, là khi bạn biết dừng lại đúng lúc, biết nhường nhịn đúng chỗ, biết cúi đầu khi cần, không phải vì bạn thua mà vì bạn hiểu. Một cái tâm nhẹ là một cuộc đời thanh thản. Người có phúc khí là người không sống hẹp hòi, là người gặp chuyện xấu vẫn giữ tâm lành, là người biết cho đi, biết nâng đỡ, biết sống sâu và sống đẹp mà không phô trương. Phúc khí là kết tinh của muôn hạnh lành, là quả ngọt của những hạt nhân ta gieo bằng lời hay, ý thiện, hành động đẹp. Và quan trọng hơn hết, phúc khí không ai trao cho bạn, cũng không ai cướp được, chỉ chính bạn mới có thể tự tạo ra nó bằng cách sống mỗi ngày. Người càng tham tiền lại càng khó giữ tiền. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng đó là một chân lý sâu sắc, không chỉ trong đạo lý nhà Phật, mà còn là bài học mà cuộc đời từng thì thầm với bao người. Vì sao vậy? Bởi lòng tham không có đáy. Khi đã dính vào sự ham muốn tiền tài, con người thường không dừng lại ở đủ ăn, đủ mặc, mà luôn khao khát nhiều hơn, cao hơn, và cuối cùng là mất kiểm soát. Họ đầu tư mù quáng, họ liều lĩnh đánh cược, họ tìm mọi cách để phải có phẩy, nhưng không hiểu rằng càng cưỡng cầu càng dễ mất. Tiền bạc giống như nước, biết đựng bằng chiếc ly vừa sức, ta sẽ giữ được trong trẻo, sạch trong. Còn nếu cố giữ bằng tay, nước tràn ra, chảy mất, chỉ còn lại hai bàn tay rỗng. Người tham tiền, lòng không tỉnh. Lòng không tỉnh thì hành vi rối loạn. Rối loạn thì dẫn đến sai lầm, mà sai lầm với tiền bạc đôi khi trả giá bằng cả sự nghiệp, danh dự. Và những gì quý giá hơn tiền là tình thân, là niềm tin, là chính bản thân mình. Người tham tiền dễ đánh mất đạo đức. Để có tiền, họ dám gian dối, dám chèn ép, dám làm tổn thương người khác. Nhưng họ quên mất một điều, tiền của bất thiện là con dao hai lưỡi nhìn tưởng lợi, nhưng thực chất là gieo nhân tổn phước. Tiền đến bằng tham thì sẽ đi bằng tai ương. Tiền đến bằng bất thiện thì sẽ đi bằng tổn phúc. Người biết đủ thì tiền như suối mát, người tham lam thì tiền như lửa dữ. Suối nuôi sống, còn lửa thiêu rụi. Càng chạy theo tiền, càng bị tiền điều khiển. Càng lụy vào tiền, càng lệ thuộc vào những thứ không thật. Mà những gì không thật thì không thể giữ. Tiền là phương tiện, không phải cứu cánh. Tiền là người bạn, không phải ông chuột. Tiền nên là thứ nằm trong tay, chứ đừng nằm trong tâm. Và điều ngược đời nhưng chân thật nhất là đây: khi bạn không còn quá khát khao tiền, tiền sẽ đến với bạn một cách tự nhiên. Khi tâm bạn rộng rãi, phước báu mở ra, tiền bạc, cơ hội, quý nhân sẽ tự tìm tới. Vì vũ trụ luôn ưu ái những ai sống thuận đạo, và nhân quả luôn âm thầm ghi nhận những ai sống biết đủ, sống lương thiện, sống đúng với đạo làm người. Vậy, khi tiền là hệ quả, bạn sẽ không còn phải điên cuồng chạy theo nó, không còn phải đánh đổi giấc ngủ, đánh đổi đạo đức, đánh đổi những giá trị cốt lõi trong lòng để mong níu giữ từng đồng bạc. Bởi vì bạn hiểu rằng tiền không phải là mục tiêu mà là kết quả. Tiền không phải là đích đến mà là hoa trái nở ra từ gốc rễ đúng đắn. Cái gốc đó chính là tâm sáng, lòng thiện, trí tuệ và phúc khí. Khi bạn sống tử tế, tiền là hệ quả. Khi bạn chăm chỉ, tận tâm, tiền là hệ quả. Khi bạn tạo ra giá trị thật cho người, tiền là hệ quả. Khi bạn tu tập, tích đức, buông bỏ tham, tiền là hệ quả. Nhưng khi bạn lấy tiền làm mục đích, mọi hành động của bạn sẽ vẫn đục bởi tính toán, bởi sợ hãi, bởi dính mắc. Bạn không làm vì yêu nghề, bạn làm vì lợi. Bạn không cho đi từ tâm, bạn cho để nhận lại. Bạn không sống thật, bạn sống như chiếc bóng của ham muốn vật chất. Và rồi, cuộc đời đáp lại, bạn không phải là bình an, mà là gánh nặng. Bởi tiền là hệ quả, không phải nhân duyên khởi đầu. Khi bạn chăm đúng đất, tưới đúng nước, giữ đúng nắng, cây sẽ tự ra hoa, kết trái. Nhưng nếu bạn chăm đòi trái, trong khi chưa từng vun trồng, thì hoa trái đó, dẫu có mọc, cũng là trái đắng. Có những người giàu rất nhanh, nhưng nghèo lòng, nghèo phúc. Có những người kiếm tiền dễ, nhưng tiêu hao cũng dễ.
vì họ chưa từng gieo cái gốc, vì họ lấy tiền làm đích, chứ không hiểu tiền là quà tặng sau cùng của nhân quả. Tiền là phần thưởng cho người sống đúng. Tiền là kết tinh của những giá trị thật, nỗ lực thật và tâm thiện lành thật. Bạn có thể không giàu tức thì, nhưng nếu bạn sống đẹp, sống sâu, sống đúng, một ngày kia tiền sẽ đến. Và khi tiền đến như một hệ quả, nó sẽ không khiến bạn bất an, không khiến bạn lệ thuộc, không khiến bạn biến chất. Nó đến nhẹ nhàng như một cơn gió mát, như trái chín đầu mùa, ngọt, thanh và lành. Hãy nhớ, tiền chạy theo người có giá trị, không chạy theo người có lòng tham. Phước luôn đi trước của. Và nếu bạn gieo đủ ánh sáng, hoa trái tiền bạc sẽ nở rộ theo cách bạn chẳng cần đòi hỏi. Vì tiền là hệ quả, nên bạn không cần nắm chặt, bạn chỉ cần sống sao cho đúng, và vũ trụ sẽ tự trao phần của bạn. Tạo phúc khí không phải là việc cao xa, không cần xây chùa to, cúng dường lớn, bố thí thật nhiều tiền bạc mới gọi là tích đức. Phúc khí bắt đầu từ những điều nhỏ nhất, từ cách bạn nói một lời tử tế, từ việc bạn nhường một chỗ ngồi trên xe buýt, từ ánh mắt bạn dành cho người đang buồn khổ, từ thái độ bạn đối đãi với cha mẹ, vợ chồng, con cái. Bạn có thể không làm điều gì lớn lao trong đời, nhưng nếu mỗi ngày bạn sống với một trái tim lành, không làm tổn thương ai, không dùng lời cay độc, không để sự nóng nảy làm chủ, thì đó đã là gieo phúc. Bạn có thể chỉ là một người làm công ăn lương bình thường, nhưng nếu bạn làm việc bằng sự tận tụy, không gian dối, không trốn tránh trách nhiệm, không lười biếng, thì bạn đã bắt đầu tạo ra phúc khí cho chính mình. Bạn có thể chẳng giỏi triết lý cao siêu, nhưng nếu bạn không ganh tị khi người khác hơn mình, không chê bai sau lưng ai, không vùi dập ai khi họ thất bại, thì trong tâm bạn đã có ánh sáng. Phúc khí không nằm ở lời cầu nguyện, nó nằm trong cách bạn sống sao để người khác cảm thấy ấm khi gần bạn, thấy an khi tin bạn, thấy nhẹ khi nghe bạn nói. Một người có phúc khí không cần phải đẹp, không cần phải tài giỏi hơn người, nhưng họ luôn mang đến cảm giác yên lòng, vì họ không sân si, vì họ không tranh hơn thua, vì họ luôn sống bằng một nội tâm đủ đầy. Bạn muốn có phúc, hãy bắt đầu bằng việc không làm tổn hại ai, dù chỉ bằng một ý nghĩ. Hãy bắt đầu bằng việc giữ sạch lời nói, giữ lòng biết ơn, giữ tâm khiêm cung. Phúc khí sẽ đến như mưa rơi đầy cánh đồng, thấm vào từng ngọn cỏ, không ồn ào nhưng nuôi dưỡng vững bền. Người có phúc không cần dành, vì những điều tốt đẹp sẽ tự đến, cơ hội sẽ tự tìm đến, tiền bạc sẽ ở lại lâu hơn, vì họ là mảnh đất lành mà nhân duyên thiện muốn dừng chân. Vậy nên đừng nghĩ phải làm gì to tát, hãy bắt đầu ngay từ hôm nay. Dọn rác ngoài ngõ mà không cần ai khen, mở lời xin lỗi khi biết mình sai, chấp nhận thiệt một chút mà giữ được an vui cho cả nhà, thấy người ta hơn mình mà vẫn hoan hỷ trong lòng, bị nói xấu mà không vội sân si, cho đi mà không mong đáp lại. Đó đều là hạt giống phúc khí gieo trong từng hành động nhỏ. Ngày này qua ngày khác, bạn sẽ trở thành một người mà may mắn không rời bỏ, không vì bạn may mà vì bạn sống đúng. Có những người dù làm việc rất chăm chỉ, tính toán rất kỹ càng, học hành không ngừng nghỉ, nhưng vẫn luôn gặp trắc trở, tiền không giữ được, sự nghiệp trồi sụt, tình duyên bấp bênh, sức khỏe yếu dần theo năm tháng. Không phải do họ thiếu cố gắng, mà là vì họ đang dần đánh mất phúc khí. Phúc khí không mất đi trong một ngày, mà hao hụt dần qua từng thói quen, từng suy nghĩ, từng cách sống lệch khỏi đạo tâm. Và đây là 3 tín hiệu rõ nhất của một người đang đánh mất phúc khí mà không hay biết. 1. Hay than vãn, oán trách và đổ lỗi cho đời. Khi phúc khí đầy, người ta thường rộng lượng, nhẫn nhịn và có một nội tâm biết ơn. Nhưng khi phúc khí giảm sút, miệng bắt đầu than, lòng bắt đầu oán. Họ thấy người khác thành công thì ganh, thấy mình vất vả thì trách đời bất công, thấy điều gì không vừa ý thì đổ lỗi cho xã hội, cho hoàn cảnh, cho tất cả trừ chính mình. Oán trách là năng lượng tiêu cực mạnh mẽ, khiến nhân duyên tốt dần rời xa, cơ hội khép lại, và ngay cả những điều may mắn cũng không dám đến gần. Một người không còn biết ơn
chỉ thấy cuộc đời bất công chính là đang tự khóa lại cánh cửa phúc báu. 2. Sân si nhiều hơn, hiền hòa ít lại khi tâm bạn nóng, bạn mất phúc. Khi bạn nổi giận vô cớ, hay trách móc, hay lên tiếng chỉ trích, hay hạ thấp người khác để nâng mình lên, phúc khí trong bạn đang cạn kiệt mà bạn không hề hay. Người xưa có câu: một niệm sân khởi lên, trăm vạn cửa nghiệp chướng mở ra. Mỗi lần nổi sân là một lần đốt sạch đức. Mỗi lần gây khẩu nghiệp là một lần xé nát tấm áo phúc đang mặc. Bạn thử nhìn xem, những người sống hiền lành, từ tốn, dễ tha thứ thường là những người có khí chất thanh thoát, nội tâm an định và cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Còn người nào hay sân, tâm họ bất an, mặt hay cau có và luôn cảm thấy như cả thế giới chống lại mình. 3. Không còn hứng thú làm điều thiện. Khi bạn không còn thấy vui khi giúp ai đó, không còn thấy nhẹ lòng khi buông bỏ, không còn thấy cần thiết phải sống tử tế, thì đó là tín hiệu nguy hiểm. Phúc khí đến từ những việc nhỏ và cũng rời đi từ chính những điều nhỏ ấy. Một người mất dần hứng thú với việc thiện là một người đang mất đi sự kết nối với gốc rễ của phúc báu. Thay vì cảm thấy ấm lòng khi giúp người nghèo, họ thấy phiền. Thay vì nhường nhịn trong gia đình, họ muốn hơn thua. Thay vì giữ một lòng vị tha, họ chọn trả đũa, làm tổn thương. Phúc không đến từ việc bạn tu nhiều hay tụng nhiều. Phúc đến từ nội tâm hiền hòa, từ sự lặng lẽ sống tử tế, từ tâm biết đủ, biết buông và biết ơn mỗi ngày. Nếu bạn thấy mình đang có 3 tín hiệu trên, đừng hoảng sợ. Phúc có thể mất nhưng cũng có thể gây dựng lại. Chỉ cần bạn bắt đầu thay đổi, chậm thôi nhưng chắc chắn. Một lời tốt đẹp, một hành động bao dung, một tâm niệm hiền lành, từng ngày, từng chút, từng điều phúc khí sẽ trở về. Vì vũ trụ luôn ghi nhận, vì nhân quả chưa từng sai sót, vì cuộc đời sâu thẳm vẫn luôn công bằng. Muốn giữ được tiền không phải chỉ cần thông minh, không phải chỉ cần siêng năng, không phải chỉ cần may mắn, mà cần một thứ rất quan trọng mà ít ai nhắc đến, đó là chiều sâu tâm thức. Bởi vì tiền bạc là năng lượng, nó không chỉ là những con số trong tài khoản. Nó có linh khí, có sự chuyển động, có quy luật vận hành riêng của nó. Tiền không đứng yên, nó chảy như một dòng sông, chảy về nơi có cửa hút phù hợp, chảy về tay người biết giữ và biết cho đi đúng lúc. Một người chỉ có cái đầu để tính toán làm giàu mà không có tâm để thấu hiểu bản chất của đồng tiền thì sớm muộn cũng đánh mất. Không phải vì tiền khó kiếm, mà vì tâm chưa đủ sức giữ. Giống như bạn cầm trong tay một nắm cát, nếu siết chặt nó rơi qua kẽ tay, nếu mở lòng đón nhận, nó ở lại một cách nhẹ nhàng. Vậy chiều sâu tâm thức là gì? Là khả năng hiểu tiền là phương tiện, không phải mục đích. Là sống với lòng biết đủ, không tham lam vô độ. Là hành xử có đạo đức, không làm giàu bằng cách tổn thương người khác. Là sẵn sàng chia sẻ khi thấy người cần. Là biết trân trọng từng đồng đến với mình và không vung tay khi không cần thiết. Một người có chiều sâu tâm thức sẽ không để tiền dẫn dắt đời mình. Họ không bị đồng tiền làm lóa mắt, không bán mình để chạy theo những con số. Họ có sự tỉnh tại bên trong để biết khi nào nên tiến, khi nào nên lùi. Người nông tâm khi có tiền thì khoe khoang. Người sâu tâm khi có tiền thì âm thầm gieo hạt. Người nông tâm khi nghèo thì oán trách cuộc đời. Người sâu tâm khi nghèo vẫn biết ơn vì còn sức khỏe, còn cơ hội để làm lại. Một người có chiều sâu sẽ biết giữ tiền không phải bằng két sắt, mà bằng cách giữ tâm vững vàng. Không sợ thiếu vì tin vào luật nhân quả. Không vội vàng vì hiểu rằng phước lớn chưa tới. Nếu cố cưỡng cầu sẽ tổn phước. Giữ tiền bằng sự tử tế, giữ tài sản bằng sự thành thật, giữ vận may bằng lòng biết ơn. Tiền bạc luôn tìm về nơi có đạo đức, chứ không trú lâu ở nơi có tâm tham độc. Tiền như ánh sáng mà ánh sáng thì không ở lại trong những nơi tối tăm, hẹp hòi, nhỏ mọn. Nên nếu bạn thấy mình liên tục mất tiền, hết chuyện này đến chuyện kia xảy ra khiến tiền bạc cứ như gió thoảng, thì đừng vội trách trời. Hãy nhìn lại tâm mình, đã sống thiện chưa?
Đã biết dừng đúng lúc chưa? Đã dùng tiền vào những việc đúng nghĩa chưa? Đã giúp người khi có cơ hội chưa? Vì đôi khi, mất tiền là lời nhắc nhở của vũ trụ rằng bạn cần điều chỉnh lại năng lượng của mình, cần nhìn lại lòng mình, có đang sạch sẽ, có đang sống đúng, có đang gieo đúng. Tiền là một loại nghiệp quả. Nếu tâm sáng, hành vi đúng tiền tự tới. Nếu tâm u tối, mưu mô tính toán tiền cũng tới, nhưng rồi sẽ đi, thậm chí cuốn theo cả bình an, cả hạnh phúc, cả đạo đức. Người giữ được tiền bền lâu không phải là người có mưu trí nhất, mà là người có tâm trong sáng nhất, là người sống thuận đạo lý, thuận tự nhiên, thuận nhân quả. Cuối cùng, nếu bạn hỏi làm sao để giữ tiền mãi mãi, câu trả lời là không thể. Vì không có gì là mãi mãi. Nhưng bạn có thể giữ được phước. Và khi giữ được phước, tiền không đến rồi đi, mà sẽ trở thành người bạn đồng hành lâu dài. Đồng hành chứ không thống trị, phụng sự chứ không điều khiển. Lúc đó, bạn mới thật sự là người giàu có. Không chỉ trong túi mà còn trong tâm. Gieo phúc trước, tiền đến sau. Đó không phải là khẩu hiệu. Đó là một quy luật vận hành âm thầm, nhưng chính xác trong cuộc đời này. Không có gì đến một cách ngẫu nhiên. Tiền cũng vậy. Tiền là hệ quả, phước là nhân. Khi bạn chăm sóc cái nhân, cái quả tự nhiên sẽ đến. Giống như khi bạn trồng một cái cây, bạn không thể kéo quả chín ra từ cành khô. Bạn phải tưới gốc, chăm lá, đợi ánh nắng, chịu đựng thời gian. Và rồi một ngày, quả sẽ trổ. Tiền cũng vậy. Nhiều người suốt đời chỉ biết chăm chăm nhìn vào kết quả, chạy theo con số, lao theo đồng tiền, nhưng lại quên mất một điều rất quan trọng. Muốn có tiền lâu dài, phải gieo phúc bền sâu. Bạn giúp một người đúng lúc, bạn không chỉ cho đi một sự tử tế, bạn đang gieo một hạt giống phước. Bạn tha thứ một lỗi lầm khi có thể trừng phạt, bạn không yếu đuối, bạn đang mở một cánh cửa cho nghiệp lành. Bạn nuôi cha mẹ, chăm sóc người thân, bạn không làm nghĩa vụ, bạn đang làm giàu cho chính mình ở tầng sâu nhất. Tiền đến từ sự tin tưởng. Người khác tin bạn, họ đưa tiền cho bạn. Vũ trụ tin bạn, nó trao cơ hội cho bạn. Còn bạn không tin vào phước, bạn sẽ sống bằng thủ đoạn, và cuối cùng tự tay mình đốt sạch những gì vừa tích được. Một người có thể rất giàu, nhưng nếu không gieo phúc, tài sản như lâu đài xây trên cát. Chỉ một cơn gió là mất hết. Chỉ một biến cố là gục ngã. Chỉ một sai lầm là tiêu tan cả một đời tích góp. Ngược lại, một người biết sống thiện, biết hành xử đúng, biết nghĩ cho người khác, biết gieo lành từ những điều nhỏ nhất, dù có trắng tay hôm nay, vũ trụ cũng tìm cách trả lại cho họ những điều xứng đáng. Vì phúc khí không biến mất, nó chỉ ẩn mình. Và đợi thời, tiền không đến nhờ cầu xin, không đến nhờ mánh khóe, không đến nhờ ganh đua, tranh đoạt. Tiền đến nhờ phúc. Phúc sinh ra từ lòng tốt, từ sự chân thành, từ đạo đức sống, từ những điều tưởng chừng chẳng ai thấy nhưng trời thấy. Có người hỏi, nhưng tôi cũng từng giúp người, cũng từng làm điều tốt, sao chưa thấy gì trở lại? Bởi vì bạn mới chỉ gieo một hạt mà đang đòi một vườn hoa. Bởi vì bạn muốn quả tức thì trong khi luật nhân quả cần thời gian. Bởi vì bạn giúp một cách tính toán, cho để nhận lại, chứ không cho bằng tâm chân thành. Gieo phúc không phải là đầu tư, càng không phải là giao dịch. Gieo phúc là sống với bản chất thuần khiết nhất của con người. Sống tử tế, sống đúng, sống từ bi. Bạn không thể đánh lừa nghiệp, bạn chỉ có thể điều chỉnh mình. Mỗi lựa chọn hôm nay là một hạt giống cho ngày mai. Bạn muốn ngày mai đầy tiền bạc mà tâm hôm nay đầy tham, sân, si, thì tiền có đến cũng sẽ rời đi. Vì phước không đủ để giữ. Người xưa dạy, phước đến trước, tiền theo sau. Nghĩa là khi bạn sống đúng đạo, đạo sẽ dưỡng bạn. Khi bạn sống hợp nhân quả sẽ bảo vệ bạn. Tiền bạc là ánh sáng, phúc khí là nguồn điện. Không có điện, ánh sáng không thể bật lên. Không có phúc, tiền cũng chỉ như ánh lửa chợt lóa trong gió. Nên nếu bạn đang lo về tài chính, đừng chỉ lo đi kiếm tiền. Hãy dành thời gian gieo phúc, gieo trong từng cách bạn đối xử với người khác,
gieo trong từng việc bạn chọn làm mỗi ngày, gieo trong từng suy nghĩ lành, lời nói lành, hành động lành. Tiền không phải là mục tiêu cuối. Tiền chỉ là hoa trái khi tâm bạn đã đủ đầy gốc rễ phước lành. Gốc sâu, rễ chắc thì dù bão giông cũng không bật gốc. Phúc sâu, tâm sáng thì tiền đến không vội vã, mà lặng lẽ, mà bền lâu, mà đủ đầy như mạch nước ngầm không bao giờ cạn. Làm giàu không phải là lấy của, mà là tạo phúc. Nghe có vẻ ngược đời, nhưng lại là một chân lý thâm sâu mà người xưa đã ngộ ra từ ngàn đời trước. Người đời thường nghĩ làm giàu là chiếm hữu nhiều hơn, là gom góp, tích lũy, giữ chặt lấy tài sản, là lấy về càng nhiều thì càng tốt. Nhưng người tỉnh thức lại hiểu, muốn giữ được của, trước hết phải đủ phúc để xứng đáng với cái của ấy. Bạn thấy không, có người trúng số hàng chục tỷ, nhưng sau vài năm lại trắng tay. Có người mở công ty hàng trăm nhân viên, nhưng chưa đầy một thập kỷ thì nợ nần chồng chất, danh tiếng mất sạch. Đó không phải vì họ không giỏi kiếm tiền, mà vì phúc chưa đủ để giữ tiền. Làm giàu thật sự là một quá trình từ bên trong. Khi bạn làm ra giá trị, bạn được trả lại bằng tiền. Khi bạn sống có đạo đức, bạn được trả lại bằng lòng tin. Khi bạn giúp đời không tính toán, bạn được trả lại bằng những cánh cửa cơ hội mở ra không ngờ. Làm giàu không phải là lấy đi từ người khác. Làm giàu là tạo ra giá trị để người khác muốn trao tiền cho bạn. Làm giàu là bạn không phải chạy theo tiền, mà là tiền tự tìm đến bạn, vì bạn sống đáng tin, sống có tâm, sống có trách nhiệm. Bạn bán một món hàng không phải vì ép giá hay quảng cáo hoa mỹ, mà vì thật sự tốt cho người dùng. Bạn làm một công việc không phải vì danh hay lương, mà vì thấy mình có thể góp phần làm điều có ích. Bạn giúp người không cần ai biết ơn, chỉ vì trong lòng bạn cảm thấy nhẹ nhàng. Đó là lúc bạn đang làm giàu đúng nghĩa. Giàu không phải là bạn có bao nhiêu, mà là bạn sống như thế nào để tiền đến rồi ở lại với bạn như một người bạn, chứ không phải một cơn gió thoảng qua. Muốn giàu bền vững phải bắt đầu từ nhân. Nhân là cách bạn sống, là cách bạn nghĩ, là cách bạn đối xử với người khác trong lúc mình chưa có gì. Nếu bạn gieo nhân bằng thủ đoạn, bạn có thể nhanh giàu, nhưng không ai đảm bảo bạn giữ được. Còn nếu bạn gieo nhân bằng tâm trong sạch, dù đi chậm nhưng bạn đi chắc. Mỗi bước bạn đi là một bước gieo gốc. Gốc càng sâu, cây càng vững. Gốc phúc dày tiền sẽ tự tìm đến bạn như trái ngọt rụng về gốc. Và rồi bạn sẽ nhận ra, người giàu không phải người có nhiều tiền nhất, mà là người có nhiều phúc nhất. Phúc giúp bạn gặp được người tốt. Phúc giúp bạn có sức khỏe để làm việc. Phúc giúp bạn vượt qua sóng gió. Phúc giúp bạn thức dậy mỗi ngày mà tâm không nặng nề, lòng không loạn động. Làm giàu không phải là một trò chơi tốc độ, nó là một hành trình trưởng thành trong tâm thức. Bạn càng tỉnh thức, bạn càng biết điều gì nên lấy, điều gì nên buông. Bạn càng hiểu sâu luật nhân quả, bạn càng biết mình nên sống thế nào để giàu mà không mất đạo. Làm giàu không phải là lấy của thiên hạ, mà là chia phần phúc của mình cho cuộc đời. Và khi bạn sống như thế, bạn sẽ thấy không cần tranh đoạt, tiền vẫn đến. Không cần thủ đoạn, người vẫn quý. Không cần hơn thua, bạn vẫn thắng. Vì người có phúc không cần bon chen, vẫn được phần tốt. Giữ lòng thiện lương, nuôi tâm thanh tịnh, làm việc hết lòng, giúp người đúng lúc. Ấy là cách bạn đang tạo phúc mỗi ngày. Và đến một lúc nào đó, bạn sẽ nhìn lại, mỉm cười mà thầm biết ơn cuộc đời đã dạy bạn. Giàu sang không nằm ở số dư tài khoản, mà nằm ở số phúc ta đã âm thầm tích lũy từng ngày. Chúng tôi rất vui khi các bạn đã xem hết triết lý này. Nội dung này có đem lại nhiều giá trị bổ ích không? Xin để lại lời nhận xét bên dưới để chúng tôi cố gắng hoàn thiện hơn. Cổ nhân xưa kính chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.